Đất, tôi là đất, tôi có nghìn khuôn mặt, tôi có nghìn màu sắc, đen, vàng, trắng, đỏ. Lúc nóng giận, tôi là màu của lửa, có khi tôi cứng rắn, có khi tôi mỏng manh. Trong sa mạc, tôi trở thành xa vời vô tận. Tôi ôm cả bầu trời khi tôi thành núi cao. Tôi là dân du mục, nhà thám hiểm, khách phiêu lưu. Có khi tôi muốn thoát, muốn vượt, để trở thành cát bụi cùng gió lộng bay cao. Với con người, tôi có một quan hệ đặc biệt. Con các bạn đến với tôi trong những bước đầu đời. Người lớn tuổi đến gặp tôi trước giấc ngủ yên ngơi. Tôi cho bạn lá, tôi cho bạn hoa và cây cối để bạn hưởng chùm trái ngọt. Và tôi khao khát rồi sẽ được. Đối lại với mối tình tương ái tương thân mà chúng ta đã từng có một ngày. Tôi là đất, bạn ơi.